trần siêu xe luôn. Ui rồi đẹp quá, quá đẹp luôn, màu xanh nhá. Ui lại một chiếc đi mắc kẹt rồi. Máy te máy mù. Người Nghệ An đấy. Ui xe đẹp luôn. Ui giời ơi, gầm cao đẹp luôn, gầm cao thoáng mát luôn. Quá chân này tài nó. Tiếp tục này. Rối luôn. Cái này tài. Rối luôn thế đâu. Rồi hắn này. Chờ lực lực. Nhìn like. Có mấy chiếc nhỉ? 1, 2, Sòng bằng 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 chiếc siêu xe luôn. ở dưới một chiếc nữa là 13 chiếc. Kawasaki. Mi nguyên đâu mà, muốn để có mi nguyên đâu. Mình ngân cái này toàn Nhìn cái của lầu ơi đâu à. xe bắt đầu di chuyển. Quá chân này tài nó. Phát đây. Quá đẹp luôn. Kinh nó. Xí là mù xây này. Một xe đang bị mắc đá gầm nha. Rồi anh em chuẩn bị cứu hộ. Đây, anh gì đấy. Em luồn đây qua xuyên qua rồi em quấn 2 vòng em đúng quá cản này hả? Móc dưới ra nào. Được. Cản ngay này vì nó có 4 móc thôi ở dưới là thấy là đỏ mà. Móc đây đây. Anh không có móc không? Có. Bắt được móc rồi. Chưa có được móc. Ủa nhưng mà móc rồi. Móc. Xem mình có được móc không? Chờ lấy. Văng mà ơi. Chưa lên nước. Cái này không nước văng này.
บังกลาได้หรอมันต้องตีนนี่นะแหงอ้าวเขาเอา 50k 51k ngắt cành đào đâu. Xe off-road. Đi băng cùng mi lưỡi cho nó mới cùng Ấy, bác quỷ mình cờ theo năm thế mình chè đấy mới thể sớm cưa. hai thùng chí mày Nét à? Ui giời. Xe này đi ộp rót thích nhỉ? Ui rồi. Có ghê không? Quá đẹp luôn. Quá dữ. Thật ra luôn